một kẻ thuộc thế hệ con ông cháu cha lảng vãng trong khu dân cư. Vì tâm lý biến thái và tàn bạo, hắn đã liên tiếp gây ra các vụ án đẫm máu, nhưng nhờ sự dối trá và bao che của cha mẹ, hắn đã trốn thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật. May mắn, nhờ có cha mẹ của một cô gái bị hại, cùng với sự kiên trì suốt 20 năm của những người bạn, công lý mới được thực thi. Đó chính là vụ án vô cùng cay đắng. Vụ án mưu sát Claire Tillman. Ngày 18 tháng 1 năm 2012, tại hạt Kent, Anh Quốc, một ông lão tên là Cliff Tillman cô độc đối diện với ống kính, đau đớn kể về buổi tối ngày này 19 năm trước. Ông đã đưa ra một quyết định khiến cả nửa đời còn lại phải hối hận tột cùng. Đó là ngày 18 tháng 1 năm 1993, cô gái Claire nói với cha mẹ rằng bản thân muốn đến nhà bạn học để trao đổi về việc học hành và những vấn đề chọn trường sau khi tốt nghiệp trung học. Nhìn đứa con gái này, trong lòng Cliff và người vợ Linda tràn ngập niềm tự hào vì Claire là một đứa trẻ giàu lòng nhân ái, vô cùng ngoan ngoãn và hiểu chuyện. Điều đó giúp cô có được sự tôn trọng và tình bạn của tất cả bạn học ở trường. Ước mơ tương lai của cô là trở thành một lính cứu hỏa, sẵn sàng giúp đỡ những người đang gặp hoạn nạn. 4 ngày trước, Claire vừa đón sinh nhật tuổi 16 của mình. Vợ chồng Tillman quyết định cho con gái thêm không gian tự do. Thế nên, khi cô đề xuất muốn tự đi đến nhà một bạn học ở ngay gần đó để thảo luận bài học, họ đã đồng ý. 10 mấy phút sau, một người đàn ông tên là Michael đang lái xe chở một đồng nghiệp di chuyển trên một con đường gần đó tên là phố London. Đột nhiên, nhờ ánh đèn pha ô tô, anh ta nhìn thấy một cô gái có vóc dáng nhỏ nhắn đang quỳ sụp bên lề đường trong tình trạng kiệt sức, thở dốc dữ dội và có vẻ vô cùng đau đớn. Phản ứng đầu tiên của Michael là cô ấy có thể đã bị xe đụng. Vì vậy anh ta liền đạp phanh dừng lại. Michael chỉ đạo người đồng nghiệp kia lập tức đến một quán bar gần đó mượn điện thoại báo cảnh sát cầu cứu. Còn bản thân anh ta thì nhanh chóng bước đến bên cạnh cô gái để kiểm tra vết thương của cô. Đối mặt với sự hỏi han ân cần của Michael, mặt cô gái tái nhợt, đau đớn, há hốc miệng, dường như muốn nói điều gì đó, nhưng lại không thể phát ra bất kỳ một âm tiết nào. Lo lắng cô ấy có thể bị tổn thương cột sống do tai nạn xe cộ, Michael vội vàng đưa tay ra kiểm tra lưng của cô ấy. Sau khi xác định không có gì bất thường, Michael đỡ cô gái nằm xuống, giúp cô ấy tiết kiệm thể lực. Nào ngờ vừa mới nằm xuống, một lượng máu lớn đã phun ra từ miệng cô gái, ngay lập tức thấm đẫm quần áo trước ngực cô ấy. Chỉ vài chục giây sau, cô gái này đã ngừng thở. Michael, người đã học qua kiến thức sơ cứu, không dám chậm trễ một giây nào, ngay lập tức bắt đầu tiến hành hồi sức tim phổi cho cô ấy. Lúc này từ xa cũng vang lên tiếng còi hú của xe cứu thương. Không lâu sau đó, nhân viên cấp cứu đã đến nơi. Họ thay thế Michael tiếp tục hồi sức tim phổi cho cô gái. Đồng thời để làm rõ tình trạng chấn thương cụ thể của cô ấy, một bác sĩ đã cắt mở quần áo của cô gái ra. Và thứ xuất hiện trước mắt mọi người là hơn 40 vết dao đâm kinh hoàng. Chứng thực, đây nào phải là tai nạn giao thông gì. Rõ ràng là hiện trường của một vụ cố ý giết người. Sau đó, mặc dù các bác sĩ tại hiện trường đã dốc sức cứu chữa, Michael cũng liên tục nắm tay cô gái để tiếp thêm động lực cho cô ấy. Nhưng bất lực là do nhiều cơ quan quan trọng trong cơ thể đã bị phá hủy, cộng với việc mất máu quá nhiều, ngọn lửa sự sống thuộc về thiếu nữ này vẫn vĩnh viễn tắt lịm. Cảnh sát đến ngay sau đó cũng nhanh chóng xác định được danh tính của cô gái. Chính là Claire, người vừa mới rời khỏi nhà cách đó không lâu. Tin dữ này đối với vợ chồng Tillman chắc chắn là một tiếng sét ngang tai. Đối với đứa con gái duy nhất này, họ đã dồn hết mọi tình cảm và hy vọng. Con gái cũng xem cha mẹ là thần tượng mà mình sùng bái. Đối với một gia đình có sự gắn kết tình cảm mạnh mẽ như vậy, cái chết của con gái không khác nào cũng hủy hoại luôn cuộc đời của vợ chồng Tillman. Đối mặt với cuộc phỏng vấn của truyền thông, họ đau đớn kêu gọi bất cứ ai có manh mối đều nên nhanh chóng liên hệ với cảnh sát. Nhưng vì lúc đó trời đã tối, cộng thêm người đi bộ trên con đường đó không nhiều, cho nên không có nhân chứng nào nhìn thấy cuộc tấn công đã xảy ra như thế nào. Chỉ có 2 người phụ nữ gọi điện đến cho biết. Đêm hôm đó, từng nhìn thấy một người đàn ông mặc áo khoác màu sáng. Gã đàn ông tóc vàng hoe đã đi qua con phố đó. Nhưng rất nhanh sau đó, lại có một người đàn ông khác liên hệ với cảnh sát. Người này nói vào khoảng thời gian xảy ra vụ án,
Anh ta nhìn thấy một kẻ khả nghi đi qua con đường đó, nhưng đối phương mặc áo khoác màu sẫm và có tóc xoăn màu đen. Sự hỗn loạn trong lời khai của nhân chứng đã gây ra không ít khó khăn cho công tác điều tra của cảnh sát. Các nhân viên pháp y và cảnh sát khám nghiệm hiện trường cũng không tìm được nhiều manh mối có ích. Từ vết máu kéo dài trên mặt đất, cảnh sát xác định hiện trường đầu tiên của vụ án là bên trong một con hẻm nhỏ ven đường. Claire có lẽ đã bị hung thủ ép buộc đi vào và bị tấn công tại đó. Sau đó cô ấy đã liều mạng đẩy đối phương ra rồi chạy thoát, rồi ngã quỵ bên lề đường do vết thương quá nặng trước khi được phát hiện. Từ 49 vết dao chí mạng đầy kinh hoàng trên người nạn nhân, pháp y xác định hung thủ không sử dụng loại dao bấm hoặc dao gấp mà những kẻ du côn đường phố thường mang theo, mà là một thứ vũ khí sắc bén cỡ lớn có chiều dài và chiều rộng đáng kể, tương tự như dao bếp. Từ đây có thể suy đoán, hung thủ có khả năng có sự ám ảnh bệnh hoạn đối với các loại dao, cũng như việc chém giết bạo lực. Và điều này cũng khiến cảnh sát nhớ lại 5 năm trước, một vụ án mạng tương tự từng xảy ra tại địa phương này. Đó là vào đêm ngày 21 tháng 12 năm 1988, một phụ nữ 27 tuổi trên đường đi làm ca đêm về nhà đã bị một gã đàn ông dùng dao khống chế và bắt cóc đến một công trường khai thác đá gần đó. Gã đàn ông ép buộc cô cởi quần áo, bắt chụp ảnh với nhiều tư thế nhục nhã khác nhau. Sau khi dùng mọi thủ đoạn để tra tấn và nhục mạ nạn nhân trong thời gian dài, hung thủ lấy một chiếc khăn trùm đầu siết chặt vào cổ cô nhằm giết người diệt khẩu. Trong lúc giằng xé và giãy giụa, chiếc khăn trùm đầu đã bị rách, và điều này càng kích động thú tính của gã đàn ông. Hắn rút dao ra, đâm liên tiếp 5 nhát thảm khốc vào lưng người phụ nữ. Cơn đau dữ dội khiến nạn nhân mất đi ý thức ngay lập tức. Nhìn những vết thương liên tục tuôn máu của người phụ nữ, hung thủ có lẽ cũng nghĩ rằng cô ta chắc chắn đã chết. Thế là hắn dùng đất đá lấp vội thi thể cô rồi rời đi. Điều đáng kinh ngạc là dù bị thương rất nặng, lại bị đóng băng suốt một đêm tại công trường khai thác đá lạnh giá, người phụ nữ đó đã tỉnh lại một cách kỳ diệu vào sáng sớm ngày hôm sau. Cô ta gạt lớp đất cát trên người ra, khó khăn bò ra đến rìa đường lớn, thu hút sự chú ý của các công nhân. Sau khi được đưa vào bệnh viện, cô nằm trên giường phòng hồi sức tích cực suốt 9 ngày, mới tạm thời qua khỏi cơn nguy kịch. Đáng tiếc là vụ án hung bạo này do thiếu chứng cứ và nhân chứng, hung thủ vẫn chưa bị bắt giữ. Còn hiện tại, Claire, một người cũng đi đêm một mình, đã bị tấn công và sát hại vô cớ. Hung khí cũng là loại vũ khí sắc bén có kích thước lớn. Điều này không thể không khiến người ta nghi ngờ hung thủ của hai vụ án chính là cùng một kẻ. Hơn nữa, nhìn vào mức độ cuồng đao kiếm và bạo lực của hắn, nếu không thể nhanh chóng bắt hắn quy án, thì việc nạn nhân tiếp theo xuất hiện có lẽ chỉ là vấn đề thời gian. Từ những vụ án đau lòng này có thể thấy, đối với những cô gái đi đường đêm một mình, việc nắm giữ kỹ năng hù dọa kẻ xấu và kịp thời cầu cứu xung quanh là vô cùng quan trọng. Vài ngày sau, hàng trăm người dân địa phương cùng các bạn học của Claire đã tham dự đám tang và lễ tưởng niệm của cô. Vì mẹ cô, bà Linda, cho biết bà có một trực giác mãnh liệt, hung thủ rất có thể đang trà trộn trong đám đông đến viếng này. Do đó, 10 mấy cảnh sát cùng mặc thường phục, đứng tại khắp các góc của hội trường, quan sát một cách tỉ mỉ. Đáng tiếc là những nỗ lực này của họ không mang lại bất kỳ kết quả nào. Thời gian trôi qua từng ngày, cuộc điều tra của cảnh sát hoàn toàn rơi vào bế tắc. Còn tên hung thủ ẩn mình trong bóng tối kia dường như cũng vì vậy mà tăng thêm một phần tự tin. Thế là 2 năm sau, vào ngày 17 tháng 10 năm 1995, điều mà mọi người lo sợ cuối cùng đã trở thành hiện thực. Một nạn nhân khác đã xuất hiện. Đêm hôm đó, một người tên là Charlotte Banner, nữ y tá 21 tuổi đang trên đường đi bộ về nhà. Khi cô đi đến địa điểm cách nơi Claire bị sát hại 2 năm trước, chỉ khoảng hơn 400 mét, một gã đàn ông đi bộ đối diện bất ngờ giơ tay ra, túm lấy tóc cô, kéo cô vào một nhà máy bỏ hoang bên đường. Sau đó đâm liên tiếp tổng cộng 14 nhát vào người cô. Có lẽ nghĩ rằng Charlotte chắc chắn đã chết, gã đàn ông vứt bỏ cô lại rồi rời đi. May mắn là những vết dao đó đều chệch khỏi các vị trí hiểm yếu trên cơ thể, giúp Charlotte sống sót. Sau vụ việc, cô khai báo với cảnh sát rằng kẻ tấn công mình là một người đàn ông da trắng có vóc dáng trung bình. Hắn ta có mái tóc vàng và sở hữu một khuôn mặt trẻ con, mặc chiếc áo khoác màu be. Cùng lúc đó, một vài nhân chứng và phía cảnh sát cho biết
Tuy họ không nhìn rõ nhân dạng và vóc dáng của hung thủ, nhưng có chú ý đến một chiếc xe khả nghi đậu gần đó. Đó là một chiếc xe thể thao nhỏ hiệu Ford màu trắng. Ngoại hình có đặc điểm rất nhận dạng. Dựa theo những manh mối này, cảnh sát đã nhanh chóng khoanh vùng được một người đàn ông. Hắn tên là Colin Smith. Thoạt nhìn, tên Colin này chỉ là một người giao sữa bình thường, không có lý lịch gì nổi bật. Nhưng bố mẹ hắn đều không phải những người tầm thường. Họ đều là đảng viên Đảng Cộng sản Anh. Mẹ của hắn, Diane, thậm chí còn là thị trưởng của thị trấn. Vì vậy, bà ta có tầm ảnh hưởng rất lớn trong nhiều việc. Trên thực tế, trong cuộc điều tra vụ án Claire bị sát hại 2 năm trước, tên Colin này đã nhiều lần lọt vào tầm ngắm của cảnh sát. Đầu tiên, tại một hoạt động do câu lạc bộ cựu chiến binh địa phương tổ chức, hắn đã quen biết gia đình Tiltman. Dù mối quan hệ không quá thân thiết, nhưng vào tiệc sinh nhật 16 tuổi của Claire, hắn cũng được mời đến tham dự buổi tiệc chúc mừng. Sau đó khi Claire bị sát hại, hắn cũng đến dự tang lễ của cô gái. Và trong những lần xuất hiện đó, hắn đều mặc chính chiếc áo khoác màu be kia. Vào thời điểm Claire bị sát hại 2 năm trước, đã có vài người qua đường khẳng định họ từng nhìn thấy một người đàn ông tóc vàng, mặc áo khoác màu sáng. Những đặc điểm này đều trùng khớp với ngoại hình của Colin. Trong khi đó, lời khai nhân chứng duy nhất khẳng định đã nhìn thấy nghi phạm có mái tóc xoăn màu đen, lại đến từ chính bản thân Colin. Điều này không thể không khiến người ta nghi ngờ rằng lúc đó hắn đang cố tình đánh lạc hướng điều tra của cảnh sát nhằm thoát khỏi sự nghi ngờ đổ dồn vào mình. Và nếu hắn chỉ là một người bình thường, thì mánh khóe nhỏ nhặt này trong một vụ án đặc biệt nghiêm trọng như vậy sẽ chỉ có tác dụng hạn chế. Lý do khiến cảnh sát năm đó nhanh chóng loại hắn ra khỏi danh sách nghi phạm. Nguyên nhân quan trọng nhất chính là chứng cứ ngoại phạm mà mẹ Colin đã cung cấp cho hắn. Bà ta tuyên bố, vào đêm Claire bị sát hại, bà ta liên tục đi cùng con trai phát tờ rơi bên đường. Vị trí cách rất xa hiện trường vụ án, vì vậy con trai bà ta không có thời gian gây án. Nhưng lời khai ban đầu của Colin với cảnh sát lại là, đêm đó khi hắn lái xe đi qua đoạn đường xảy ra vụ án, đã nhìn thấy nghi phạm có mái tóc sẫm màu ở gần vạch kẻ đường cho người đi bộ. Rõ ràng là lời khai của Colin mâu thuẫn hoàn toàn với lời khai của mẹ hắn. Điều này chứng minh một trong hai người, hoặc cả hai người bọn họ, đều đang nói dối. Nếu lúc đó cảnh sát bám chặt vào điểm này để thẩm vấn đến cùng, thì rất có thể đã bắt được Colin ngay từ khi đó. Nhưng có khả năng chính vì thân phận thị trưởng của người mẹ đã khiến lời chứng ngoại phạm của bà ta có sức nặng bất thường, mới giúp Colin biến mất khỏi tầm ngắm của cảnh sát. Sau cuộc tấn công lần này, vì có nhân chứng chỉ đích danh đã nhìn thấy xe của Colin đỗ tại hiện trường, cảnh sát cuối cùng mới tập trung toàn bộ lực lượng vào hắn. Cuộc điều tra này đã vạch trần, gã đàn ông này thực sự có những vấn đề cực kỳ nghiêm trọng. Đầu tiên, hắn bị rối loạn cảm xúc nặng, thường xuyên nổi giận lôi đình mất kiểm soát, thậm chí thượng cẳng chân hạ cẳng tay với bạn gái của mình. Tiếp theo, hắn có một sự ám ảnh sâu sắc với hung khí sắc nhọn, thu thập hàng trăm loại dao trong nhà và thường xuyên mang theo cây dao yêu thích nhất ra ngoài làng vàng. Lúc riêng tư, hắn không dưới một lần khoe khoang với bạn bè rằng hắn đặc biệt hy vọng một ngày nào đó khi đang đi trên đường, đột nhiên có một gã cơ bắp lao ra tấn công hắn. Như vậy hắn có thể danh chính ngôn thuận thử nghiệm con dao của mình. Tóm lại, biểu hiện về tính cách cũng như hành vi của hắn đều trùng khớp cao với hồ sơ phác họa chân dung hung thủ của các sĩ quan điều tra 2 năm trước. Ngay sau đó, cảnh sát đã tiến hành khám xét toàn diện nhà của hắn. Từ trên chiếc xe đó, họ đã tìm thấy một bộ quần áo dính đầy vết máu. Đó là bộ đồ hắn mặc khi tấn công nạn nhân thứ ba, Charlotte. Không chỉ dừng lại ở đó, cảnh sát còn tìm thấy từ trong phòng của hắn vài cuốn nhật ký. Đó là những dòng nhật ký được Colin viết liên tục trong gần 10 năm. Qua từng trang viết đó, có thể thấy Colin là một kẻ chìm đắm trong những ảo tưởng phạm tội. Hắn từng bí mật theo dõi một người phụ nữ quen biết suốt vài tháng trời. Trong đầu hắn liên tục diễn tập và lên kế hoạch cho đủ loại tội ác. Hắn cũng bất thình lình nảy sinh ý định ra tay với một người phụ nữ vô tình bắt gặp. Ví dụ như vào năm 1987, khi hắn gặp một người phụ nữ đi một mình tại ga tàu điện ngầm, hắn từng nảy sinh khao khát mãnh liệt là phải giết chết đối phương. Nếu không phải vì có một đoàn tàu tiến vào ga, có lẽ lúc đó hắn đã thực sự ra tay rồi. Và khi các cảnh sát lật cuốn nhật ký đến ngày 21 tháng 12 năm 1988, họ phát hiện chính tay hắn đã viết lại quá trình gã cố gắng cưỡng hiếp tại bãi khai thác đá và đâm nạn nhân nữ năm đó tổng cộng 5 nhát. Qua từng dòng chữ đều có thể thấy rõ, hắn khá tự hào về tội ác tàn bạo do chính mình thực hiện. Hắn gọi đó là một kiệt tác.
thậm chí còn tự chấm cho mình số điểm cao là 95 điểm. Tuy nhiên vào ngày thứ hai, sau khi vụ án xảy ra, khi biết tin nạn nhân đó đã may mắn sống sót, Colin không hề thể hiện trong nhật ký bất kỳ sự hoảng loạn nào về việc mình có thể bị bắt giữ. Thay vào đó, hắn thề rằng, lần sau tao tuyệt đối sẽ không trượt tay nữa. Còn những trang nhật ký mới nhất của hắn đều là về chuyện xảy ra vài ngày trước, quá trình tấn công người nữ y tá tên là Charlotte. Hóa ra vào đêm xảy ra vụ án đó, khi Colin đi đón bạn gái tan ca đêm, vì hắn đến muộn 15 phút, bạn gái đã giận dỗi tự đi bộ về nhà. Nhưng Colin lại nghi ngờ, bạn gái có thể đã có tình mới và đi theo người đàn ông khác. Tâm trạng cực kỳ u uất, hắn định tấn công người qua đường để xả giận. Mục tiêu tấn công ban đầu hắn lên kế hoạch là nam giới, nhưng có lẽ vì sự hèn nhát và đê tiện trong tiềm thức, cuối cùng hắn vẫn đổi mục tiêu sang phụ nữ, chính là Charlotte, người đã bị đâm tới 14 nhát. Dựa vào những bằng chứng này, cảnh sát đã khởi tố và kết tội thành công Colin về hai vụ giết người bất thành mà hắn thực hiện vào năm 1988 và 1995. Hắn bị tuyên phạt 3 án tù chung thân, nhưng có thể do cân nhắc đến việc các nạn nhân nữ trong hai vụ án này đều sống sót, nên dù bị tuyên án tù chung thân, thời hạn chấp hành hình phạt tù tối thiểu mà tòa án đưa ra cho hắn chỉ có 21 năm. Đến đây những khán giả tinh ý sẽ thắc mắc, vậy còn Claire, người bị sát hại vào năm 1993 thì sao? Tại sao lại không tính cô ấy vào danh sách nạn nhân? Và đây cũng chính là một khó khăn cực kỳ lớn mà cảnh sát gặp phải lúc bấy giờ. Bởi vì trong cuốn nhật ký tội phạm chi tiết đến giận người của Colin, duy nhất không có nội dung nào về vụ sát hại Claire năm 1993. Bản thân Colin cũng một mực phủ nhận vụ án đó. Còn bố mẹ hắn lại một lần nữa tiếp tay cho con trai mình. Trong quá trình điều tra, bố mẹ của Colin thừa nhận, ngay trước khi cảnh sát đến khám xét nhà họ, người mẹ Diane, vốn là thị trưởng thị trấn, đã đánh tiếng biết trước. Vì vậy, bà ta ra lệnh cho chồng mình là Aubrey phi tang con dao mà con trai thường mang theo bên người. Còn Aubrey, dù biết rõ con trai mình có vấn đề tâm lý nghiêm trọng và rất có thể là kẻ thủ ác, hai tay nhuốm máu, vẫn lựa chọn hợp tác và bao che. Ông ta đã tháo rời các bộ phận của hung khí, thứ có thể đã được dùng để tấn công ít nhất 3 người phụ nữ, tách chúng ra thành từng mảnh nhỏ, bỏ vào nồi nấu ở nhiệt độ cao. Sau khi phá hủy mọi bằng chứng có thể còn sót lại trên đó, ông ta lại vứt chúng ở vài địa điểm khác nhau. Sau đó, dù cảnh sát đã tìm lại được một số bộ phận, nhưng phần lưỡi dao quan trọng nhất đã vĩnh viễn biến mất. Điều này khiến cảnh sát hoàn toàn mất đi vật chứng có thể liên kết Colin với vụ án mạng của Claire. Dù sau đó, người cha tốt này của Colin đã bị kết án 12 tháng tù vì tội cản trở công lý, mẹ hắn cũng từng bị bắt giữ và phải từ chức thị trưởng. Nhưng Colin vẫn thoát tội danh nghiêm trọng nhất, đó là trách nhiệm hình sự trong việc sát hại Claire. Dù các cảnh sát phá án và cả bố mẹ của Claire đều khẳng định chắc chắn Colin chính là hung thủ, nhưng với quy định pháp luật thời bấy giờ, họ không thể khởi tố và buộc tội hắn. Sau đó, cùng với việc cảnh sát Owen, người đã dốc hết tâm huyết vào vụ án này và làm việc không biết mệt mỏi, đã qua đời vì bạo bệnh ngay tại nơi làm việc vào năm 1997. Vụ án này từ đó đã trở thành một kỳ án gần như không thể triệt phá và trở thành nỗi đau vĩnh viễn trong lòng vợ chồng Tillman. Nỗi nhớ thương con gái cùng sự tiếc nuối vì không thể đòi lại công lý cho cô đã gặm nhấm tâm can họ và tàn phá sức khỏe của họ. Vào năm 2008, Linda qua đời vì bệnh ung thư ở tuổi 56. Trước khi chết, bà để lại di nguyện rằng, trừ khi hung thủ bị trừng trị, nếu không bà từ chối chôn cất tro cốt của mình cùng con gái. Vài năm sau, vào năm 2012, Cliff, khi đó 62 tuổi, đã chủ động liên hệ với truyền thông. Đối diện với ống kính, ông bày tỏ, giờ đây trong căn nhà này, chỉ còn lại một mình ông cô độc. Dù ông đã vô số lần cố gắng nghĩ thoáng hơn, nhưng mỗi khi nhìn thấy di ảnh của vợ và con gái, ông đều không thể kiềm được nước mắt tuôn rơi. Nếu con gái không chết, thì bây giờ chắc đã 35 tuổi rồi. Ông cũng có thể đang vui vầy cùng các cháu. Nhưng niềm hạnh phúc gia đình bình dị của một người bình thường này, ông vĩnh viễn không bao giờ có thể tận hưởng được nữa. Tự biết ngày tháng của mình không còn nhiều, ông chỉ muốn dùng chút sức lực cuối cùng của cuộc đời mình để cống hiến phần sức lực cuối cùng cho vụ án của con gái. Hy vọng mọi người sẽ không lãng quên con bé. Vài tháng sau khi thực hiện xong bài phỏng vấn này, Cliff cũng đã rời bỏ thế gian với nỗi tiếc nuối đầy ắp trong lòng. May mắn thay, ngọn đuốc truy tìm sự thật cho vụ án của Claire không vì thế mà dập tắt.
mà nó đã được chuyển giao vào tay một nhóm người có sức mạnh hơn. Họ chính là bạn bè và bạn học năm xưa của Claire. Họ đã lập ra một trang web để đảm bảo vụ án này không bị người đời lãng quên. Vào dịp kỷ niệm 20 năm vụ án xảy ra, họ còn tổ chức một cuộc tuần hành dưới ánh nến, đi lại tuyến đường mà Claire đã đi vào đêm bị sát hại, kêu gọi người dân cung cấp những manh mối hữu ích. Nỗ lực của họ cũng đã mang lại kết quả. Cảnh sát đã lật lại hồ sơ điều tra vụ án này vào tháng 9 năm 2013. Lúc này, Colin, kẻ đang thụ án trong tù, vẫn là nghi phạm số 1 trong mắt cảnh sát. Sau khi trò chuyện với một bạn tù từng chấp pháp cùng buồng với hắn, cảnh sát lại có thêm phát hiện mới. Đó là khi Colin tán gẫu và khoác lác với bạn tù, từng nói rằng hắn đã giết một nữ sinh ở gần một vạch kẻ đường dành cho người đi bộ trên phố London, mà trong các vụ tấn công vào năm 1988 và năm 1995 của hắn, gần vị trí của hai nạn nhân đó đều không có vạch kẻ đường. Chỉ có Claire, người bị sát hại vào năm 1993, là gục ngã ngay bên cạnh vạch kẻ đường. Đây rõ ràng là một lời khai khẩu cung quan trọng. Thêm vào đó, cách đó không lâu luật pháp Anh cũng đã có một số điều chỉnh, cung cấp cho phía công tố nhiều vũ khí hơn để đối phó với những kẻ như Colin. Đó là cho phép phía công tố sử dụng bằng chứng về nhân thân, nghĩa là những cuốn nhật ký ghi lại các ý nghĩ điên rồ của hắn, cùng với hồ sơ tiền án tiền sự từng bị tuyên án của hắn. Những thứ trước đây bị coi là chứng cứ không phù hợp, thì nay đều có thể trình lên trước bồi thẩm đoàn. Vì vậy, vào năm 2014, phía công tố đã chính thức khởi tố Colin. Phiên tòa này cũng là một trường hợp cực kỳ hiếm gặp trong lịch sử tư pháp, bởi vì trong tay phía công tố hoàn toàn không có những thứ như DNA, vân tay, hung khí hay nhân chứng đáng tin cậy. Những bằng chứng thép mà nhiều người coi là không thể thiếu. Phía công tố đã sử dụng một chiến lược gọi là chiến lược bằng chứng gián tiếp tích lũy. Họ nỗ lực đưa vào trong vụ án vô số những mảnh vỡ thoạt nhìn có vẻ mờ nhạt, dường như cô lập và không liên quan đến nhau, từng chút một ghép chúng lại với nhau, trình bày trước bồi thẩm đoàn một sự thật không thể chối cãi. Ví dụ như chứng cứ ngoại phạm giả mạo kia. Tại sao Colin phải nói dối rằng bản thân nhìn thấy một nghi phạm có mái tóc sẫm màu? Tại sao hắn cần bố mẹ giúp mình che giấu? Nếu hắn thực sự vô tội, thì những lời nói dối này đang che đậy điều gì? Hay như mô thức hành vi, cả 3 vụ án mạng đều thể hiện sự bạo lực vô cớ. Thủ đoạn của hung thủ cũng cực kỳ tương đồng. Trong đó có 2 hiện trường, chỉ cách nhau chưa đầy 400 mét. Những điều này đều có thể chứng minh hung thủ đã hình thành một phương thức tấn công theo thói quen. Vậy thì trong trường hợp đã xác định hung thủ gây thương tích cho nạn nhân thứ nhất và thứ 3 chính là Colin, thì xác suất hắn sát hại Claire tại một địa điểm gần như trùng khớp là cao bao nhiêu? Tóm lại, khi phía công tố đem nhật ký của Colin, tiền án tiền sự của hắn, cùng với những bằng chứng gián tiếp được sâu chuỗi lại với nhau, đưa ra trước bồi thẩm đoàn, danh tính của hung thủ thực sự cũng đã lộ diện. Cuối cùng vào ngày 11 tháng 12 năm 2014, bồi thẩm đoàn sau 3 tiếng rưỡi thảo luận đã nhất trí tuyên án Colin phạm tội giết người. Hắn một lần nữa bị kết án tù chung thân, với thời hạn chấp hành hình phạt tối thiểu là 21 năm. Thời điểm bản án này được tuyên, vừa vặn nối tiếp không một khoảng trống với thời hạn chấp hành án tối thiểu của bản án đầu tiên. Nói cách khác, nếu hắn có thể được hội đồng tha tù trước thời hạn vào năm 2035, xác định không còn cấu thành mối đe dọa cho xã hội và được trả tự do, thì lúc đó hắn cũng đã là một ông già gần 70 tuổi. Tất nhiên Colin cũng không chịu chấp nhận số phận như vậy. Sau đó, hắn đã thực hiện một loạt các kháng cáo yêu cầu xét xử lại, bởi vì hắn cho rằng thẩm phán đã cho phép một lượng lớn bằng chứng đầy định kiến được trình bày trước tòa, xâm phạm rõ ràng đến quyền và lợi ích hợp pháp của hắn. Tuy nhiên, đơn xin của hắn đã nhanh chóng bị tòa án tối cao bác bỏ. Một thẩm phán tối cao đã đưa ra phán quyết cuối cùng rằng bằng chứng của vụ án này là không thể chối cãi. Đến đây vụ án mạng kéo dài suốt 21 năm, liên tục thắt chặt tâm trí mọi người mới chính thức hạ màn. Đáng tiếc là cha mẹ của Claire rốt cuộc đã không thể tự mắt nhìn thấy ngày công lý được thực thi. Được rồi, vụ án hôm nay đến đây là hết. Một lần nữa, vô cùng cảm ơn các bạn đã xem và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.